Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Lily's Little Corner. Hôm nay thì mình sẽ ngồi tâm sự với các bạn một xíu về cuộc sống của mình. Hình như là lần cuối cùng mình ngồi trước camera để tâm sự với mọi người là cách đây hơn 3 tháng thì phải. Nếu mà mình không nhầm, chắc là 3-4 tháng gì đấy. Trong cái thời gian mà mình ngừng làm video thì có một số bạn có nhắn tin hỏi mình là mình có còn tiếp tục làm các cái video để đăng tải lên YouTube hay không. Thì trong video này mình khẳng định là mình vẫn sẽ làm. Như các bạn cũng biết thì mình mới quay trở lại Úc được khoảng gần 3 tháng. Và trong cái thời gian vừa qua thì mình cũng cố gắng ổn định cuộc sống, tìm chỗ ở. Mình thay đổi chỗ ở 2 lần rồi. 3 tháng thôi nhưng mình đã đổi chỗ ở 2 lần rồi. Và dành thời gian để gặp gỡ một số người thân quen, bạn bè bên này. Trước khi mình quay trở về Úc thì mình có nhắn tin cho một số người bạn của mình ở bên này. Và rất may mắn là một trong những người bạn của mình đã giúp mình tìm được chỗ ở. Có nghĩa là khi mà mình bay sang Úc mình không cần phải ở nhờ hay là phải thuê khách sạn ở trước khi mình tìm được chỗ ở cho mình. Mà khi mà mình đặt chân xuống sân bay thì mình có thể mang hành lý đến chỗ ở mới luôn. Và mình cảm thấy đấy là một điều cực kỳ may mắn. Về công việc mình cảm giác đấy giống như là một cái sắp xếp của số phận nữa. Khi mà mình cùng bạn mình đi ngang qua chỗ làm cũ thì chủ cũ của mình có hỏi mình là mình muốn quay lại làm hay không. Và mình nghĩ là mình mới quay trở lại Úc và mình cần một cái khởi đầu gì đấy để giúp mình có thời gian làm quen với cuộc sống ở bên này, có thời gian để trau dồi kiến thức của bản thân. Và cơ hội thì lúc nào nó cũng trước mắt, nhưng mà cái may mắn thì không phải lúc nào cũng có, nên là mình đã quyết định là nắm lấy cơ hội đó. Mặc dù khá là bận rộn nhưng mà mình vẫn tranh thủ thời gian để quay lại cái cuộc sống của mình ở bên này và chia sẻ với mọi người trong 2 cái clip gần đây nhất mà mình mới tải lên. Ai chưa coi thì coi ngay đi nha. Đối với mình, khoảng thời gian 2 năm được trở về Việt Nam sinh sống và làm việc là một khoảng thời gian cực kỳ quý giá. Mình chưa bao giờ cảm thấy hối hận vì cái quyết định quay trở về Việt Nam cả. Bởi vì đối với mình, mỗi bài học mà mình trải qua trong cuộc sống thì đều mang lại một cái ý nghĩa cực kỳ to lớn, và nó có phần tạo nên cái con người của mình hiện tại bây giờ. Tất nhiên là trong 2 năm đấy không phải là lúc nào cũng tràn ngập niềm vui, nhưng mà cuộc sống thì tất nhiên là bạn sẽ không thể lúc nào cũng mong chờ niềm vui được. Bạn phải trải qua cái đau khổ thì bạn mới biết được cái giá trị của hạnh phúc, đúng không? Và mình thì luôn nói với bản thân mình là hãy nghĩ tới những cái niềm vui mình đã trải qua và coi những cái gì đó không vui hay những cái gì đó buồn trong cuộc sống là một cái bài học. Và mình thấy rất là vui vì mình có cơ hội được gặp gỡ với rất nhiều những người bạn mới và được cơ hội tiếp xúc với môi trường làm việc mới. Và mình cảm thấy là nếu mà mình không có cơ hội được trải qua những việc như vậy thì có lẽ là mình vẫn sẽ là một đứa trẻ con, giống như kiểu hồi mới bước chân qua Úc vậy á. Cái lần đầu tiên mà mẹ mình gặp mình sau khi mình đi Úc được 5 năm, mẹ mình nói mình câu là cảm giác như là kiểu mình vẫn giống như một đứa trẻ 16 tuổi quay trở về, và mẹ mình thấy là mình cách cư xử vẫn vậy và cách nói chuyện vẫn vậy. Với mẹ mình thì mình biết là với mẹ thì lúc nào con cái cũng chỉ là đứa trẻ con thôi, nhưng mà thực sự là mình cũng cảm nhận được cái điều đấy trong con người mình. Và mình nghĩ là những cái gì mà mình trải qua trong vòng 2 năm vừa qua khi mình ở Việt Nam là một cái bước ngoặt khá lớn trong cuộc đời mình. Và nó giúp mình khi mà quay trở lại đây, mình nhận thức được giá trị của con người mình, nhận thức được tầm quan trọng của gia đình, và mình nhìn được những cái khó khăn mà gia đình mình đang phải đối diện. Có những cái lúc mà mình cảm giác như là vô cùng tuyệt vọng, nhưng mà thực sự là mình nhận ra rằng là tuyệt vọng hay không, đó là do cái cách nhìn nhận của mình mà thôi. Nếu mà bắt buộc phải lựa chọn cuộc sống ở Việt Nam hay là bên này thì mình sẽ lựa chọn cuộc sống ở bên này. Không phải là vì ở bên này có thể kiếm được nhiều tiền hơn hay là được trợ cấp chính phủ này nọ, không phải vậy, mà đơn giản vì mình cảm thấy là cái tính cách con người mình phù hợp với văn hóa và lối sống ở bên này hơn. Mình thừa nhận mình không phải là một người khéo léo trong giao tiếp, và khi mà mình ở Việt Nam trong 2 năm vừa rồi thì mình cũng tiếp xúc với rất là nhiều người trong xã hội, nhiều tầng lớp, nhiều cách suy nghĩ khác nhau. Và mình nghĩ là nếu mà ở bên này bạn
có thể chứng minh bằng năng lực, thì ở Việt Nam bạn ngoài năng lực ra bạn cần phải có một sự khéo léo trong giao tiếp khi mà ứng xử với lại sếp, hay là văn hóa giao tiếp trong công ty, rồi văn hóa quà tặng các thứ. Và mình không phải là một con người thực sự quan tâm đến những cái vấn đề bên lề như thế. Mình thấy là mình may mắn hơn rất nhiều người, tại vì mình còn có cơ hội quay trở lại Úc. Đối với mình thì cái việc mà về Việt Nam 2 năm, mình thực sự là mình không mất gì cả, mà mình còn học được rất là nhiều thứ. Có những người khi mà muốn quyết định về Việt Nam làm việc thì họ phải quyết định đánh đổi cái cuộc sống bên này hay là lựa chọn cuộc sống ở bên Việt Nam. Nhưng mà với mình thì nó không phải như thế. Và mình luôn nghĩ rằng là mình còn trẻ, thực sự thì cũng không trẻ lắm, nhưng mà khi mà mình sống bên này mình thực sự là mất đi khái niệm về tuổi tác. Tại vì ở Việt Nam mọi người cứ kêu là gần 30 rồi không lập gia đình đi, rồi ổn định cuộc sống đi, đến khi nào thì mới ổn định. Nhưng mà đối với mình cái chữ ổn định trong cuộc sống ấy, nó không phải là lập gia đình, mà thực sự là ổn định về, mình nghĩ ổn định ở đây khi mà cái tư tưởng trong con người mình nó phải ổn định trước. Mình không còn cái ham muốn riêng cho cá nhân nữa, mình đã thực hiện hết những cái gì mà mình đã dự định, và mình có thể toàn tâm toàn ý cho cái gia đình nhỏ của mình. Thì khi ấy mình nghĩ là mình mới sẵn sàng cho cái chữ ổn định. Khi mà bạn ở Việt Nam ấy, khi mà môi trường xung quanh bạn đều là những người họ cưới sớm tầm 24, 25 tuổi rồi, khi mà rồi cái khái niệm rồi cái khái niệm mà phải có con cái sớm để sau này khi mà mình già rồi mình đỡ khổ ấy, thì khi mà bạn sang nước ngoài thì bạn sẽ cảm giác cái đó nó rất là nhẹ nhàng, nó không hề nặng nề một chút nào. Tại vì tất cả những cái người sống xung quanh bạn đều không có một tư tưởng nặng nề như thế, và với họ thì việc lập gia đình sau 30 tuổi khá là bình thường. Tất nhiên là bố mẹ, những người mà quan tâm chăm sóc mình thì mong muốn mình có một ai đó chăm sóc, ổn định cuộc sống các thứ. Nhưng mà cuộc sống thay đổi, suy nghĩ của con người thay đổi và xã hội cũng thay đổi, thì mình nghĩ là cái việc ổn định hay không nó phụ thuộc vào bạn. Và có lẽ mỗi người cái khái niệm ổn định nó sẽ khác nhau. Không hẳn là cứ phải có gia đình, có con cái các thứ thì mới là ổn định. Đấy là suy nghĩ của riêng cá nhân mình thôi. Tại vì là mình đi nước ngoài từ khá là nhỏ, nên là cái suy nghĩ của mình có lẽ là nó hơi bị tự do quá. Khi mà mình nói chuyện bạn bè của mình ở bên Việt Nam ấy, mình cũng luôn nói với mọi người là nếu các bạn có cơ hội được đi học tập hay là du lịch bên nước ngoài thì mình nghĩ các bạn nên nắm lấy cơ hội đấy. Tại vì chỉ khi mà tự bản thân bạn bước ra một thế giới mới, được tiếp xúc với những cái mới và được học hỏi những cái mới, thì các bạn mới tự hiểu ra rằng là cái cuộc sống mà các bạn đang sống nó đa dạng hơn rất là nhiều, và nó cũng khó hiểu hơn rất là nhiều. Hôm nay chắc là mình tâm sự một xíu thế thôi. Còn nếu mà các bạn muốn hỏi thêm câu hỏi gì, hay là muốn mình chia sẻ thêm về điều gì, thì hãy comment ở bên dưới nhé. Và mình sẽ tiếp tục làm các video để đưa ra lời khuyên cho các bạn về việc học tiếng Anh, hay là tiếp tục cái series A Day in My Life, là chia sẻ về cuộc sống của mình, để giúp các bạn hiểu hơn là cuộc sống ở bên này nó sẽ như thế nào. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này, và mình sẽ gặp lại mọi người trong video tiếp theo nha. Nhớ đừng quên bấm nút theo dõi kênh. Bye bye!